Hello cả nhà, xin làm gà hấp. Thì bây giờ em đang ướp gà khoảng 20 phút nha. Dưới nồi thì em bỏ củ hành với lại gừng và hành lá nha mọi người, để chế nước vô. Là mình bắt lên bếp nha mọi người. Kèm theo với gà là mình hấp bắp nha mọi người, hấp thêm bắp với lại ốc, bắp và ốc hương nha mọi người. Đó, mình bỏ vô luôn. Bây giờ thì mình bỏ gà vô nha mọi người. Bỏ gà vô. Thì nó đã chín rồi thì mình vớt ra nha mọi người. Hello, hôm nay thì mình ăn ốc hương hấp gà hấp nha mọi người, với lại bắp. Nay mình tự làm ở nhà luôn á mọi người, mời mọi người ăn nha. Trước khi ăn thì mình uống nước nha mọi người. Mọi người, ốc hương em hấp nè, hương hấp. Cái này chấm hải sản. Ốc hương ngọt mọi người, ốc hương ngọt nha. Bỏ gì nó chấm vô đây. Ốc hương ngọt nha. Ngon quá mọi người ơi. Hai con nha. Wow, nước chấm hải sản mọi người. Nước chấm ăn nhấp hương ngon nha mọi người. Wow, ngon quá. Wow, gà ngon quá mọi người ơi. Em hấp chín ruột luôn nha. Ui, nó mềm quá luôn á mọi người nè. Wow, này nước chấm thịt nha. Vừa ăn mọi người, ngon quá.
ngon lắm mọi người. Gà dai mọi người, dai lắm luôn á. Mềm hấp được. Gà hấp xúc sắc nha mọi người. Gan mọi người ơi, hôm nay em quên mua bao tay rồi, đem bao tay về. Em quên mua bao tay rồi mọi người. Mấy thằng sớm mới chơi mọi người, hơi ồn chút nha, thông cảm cho em nha mọi người. Gà này mình nướng với lại mình hấp với lại sa tế mọi người, vừa ăn lắm luôn á. Lần đầu tiên hấp với mọi người, hấp gà đó mọi người, thành công mà mọi người. Lần tiên hấp gà luôn á.
ăn ngon thành công luôn. Bắp ngọt mọi người, ngọt thơm luôn á. Wow, cái đùi mọi người, cái đùi thứ hai nha. Wow, đã quá. Mấy thương nít nó ổn mọi người ơi. Mọi người xem thông cảm cho em nha.
giòn dai sực sực ngon rồi. Ừ. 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 Còn sống mọi người, còn sống mới rớt. Ăn ốc xong mình ăn bắp luôn, nó ngon, nó lạ vị nha. Bắp ngọt mọi người. No quá mọi người. Em ăn hai cái đùi bự luôn rồi mọi người, gần hết con gà luôn. Hôm nay mình ăn tới đây thôi nha mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video. Nhớ like và đăng ký subscribe cho mình nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Bye bye.